100 rồi ơi. 88. Gì chị ơi? Vé sau hỏi chị đó. Em ơi đây đủ rồi. Em ơi đủ không cháu? Chị gái ơi. Bạn đi đủ ơi. Đi đây. Đây quả đầu tiên thôi cháu. Nghe đây đủ. Cô là có 183.
Của chị đấy là 17 đầy đủ ấy. Đúng rồi, đúng rồi. Đây này, có hộp 17 này. Đây là 25 cây. Em 20 á. Nó đầy đủ luôn hả cả? Nó làm Đây là đủ. 20 đầy đủ. Đúng rồi, ai đây đúng không? Hôm nay đi mua sáng rồi chú. Thế chị trả lại không không? Đóng nhà làm. Thịt nướng ăn 17 20 ạ. Nó có đầy đủ hết luôn đúng không ạ? Hai ổ đều không cay ạ. Hai ổ đều. Có trứng thôi. Cá trứng 25 thì trứng 20. Không cay hết thôi.
Nhưng món cá này hình như bên nước ngoài không có thì phải. Đúng rồi, ở nước ngoài không có. Dạ. Cửa hàng mà trước nhà 166 Hoàng Hoa Thám nè. Dạ. Ở bên nước ngoài không có thì. Đây chị bán cái y không à, không ba. Ở em ở bển hả? Tại em làm kênh về ẩm thực. Quay lên là nhiều người cũng biết gì á, vì nhiều người ta bển ta về thì ta mua cá đó. Vâng ạ. Chữ ký hả? Ba lạng. Rồi 3 lạng. Bốn luôn như chị, phụ người ta ế quá. 4 lạng trăm. Dạ đúng rồi. Nón trắng hả? Quay lại coi để đặt đạo. Rồi. Có cà chua bi không chị? Có cà chua bi không? Cà chua bi á. Kiến đào hay là trốn ở đây? Đang trốn nợ rồi cái mặt khá là chết luôn. Đúng rồi. Có để lên trên. Ngọc ơi đợi xíu. Chị cũng được. Cười đó con. Không cười đó.